Mùa hè ở vùng quê thật đẹp, bầu trời xanh trong vắt, thảm cỏ xanh mượt. Vịt mẹ đang nằm trong tổ ấp trứng, những quả trứng từ từ nứt vỏ. Từng chú vịt con đáng yêu, với bộ lông bông xù vàng óng dần xuất hiện. Vào lúc này, vịt mẹ phát hiện thấy vẫn còn một quả trứng rất to, không có động tĩnh gì. Vịt mẹ ấp trứng thêm một vài ngày nữa. Cuối cùng quả trứng đã nứt vỏ, một chú vịt con bước ra. Nhưng chú vịt con này nhìn khác với những chú vịt con khác. Bộ lông của chú ta xám xịt, trông vừa to lại vừa xấu. Vịt mẹ dẫn các con ra bờ sông đi bơi. Những chú vịt con bơi rất giỏi. Chú vịt xấu xí cũng khéo léo đạp nước, bơi giỏi như những anh chị khác của mình. Vịt mẹ lúc này mới an tâm, chỉ là nhìn nó có chút xấu xí thôi, nhưng dù gì cũng là con của mình, gọi nó là vịt con xấu xí vậy. Vịt mẹ dẫn theo đàn con đến sống ở trang trại, nhưng bởi vì vịt con xấu xí trông quá xấu, nên không ai muốn chơi với chú cả. Càng nhìn chú, mọi người càng cảm thấy khó chịu, ai ai cũng muốn đuổi chú đi. Vịt con xô chú ngã, gà con thì mổ chú. Đến cả người giúp việc cho gà ăn trong nhà cũng đá chú ta. Sau cùng, ngay cả vịt mẹ cũng bắt đầu không thích chú vịt xấu xí. Cuối cùng vào một ngày nọ, chú vịt con xấu xí tội nghiệp đã trốn khỏi nông trại bằng cách băng qua hàng rào. Chú không biết phải đi đâu nên cứ đi vòng vòng xung quanh. Lũ vịt ở bên ngoài hàng rào thấy chú ta thì hoảng sợ bay đi. Chú vịt xấu xí nghĩ chắc hẳn là do mình quá xấu xí. Rồi một con chó săn phát hiện ra chú vịt, nó đến gần vịt con và bắt đầu ngửi khắp nơi. Cho đến khi chú vịt sắp ngất đi vì hoảng sợ, thì đột nhiên chó săn lại chạy mất. Chú vịt con thở dài trong buồn bã, mình xấu đến nỗi ngay cả chó săn còn không thèm cắn mình. Không biết đã đi được bao lâu, chú vịt xấu xí nhìn thấy một ngôi nhà trại đơn sơ phía trước. Chú ta chui vào nhà qua khe nứt trên cửa. Có một bà lão sống trong căn nhà này. Chú vịt xấu xí đã ở đây 3 tuần. Sau cùng, bà lão cũng không thích và đuổi chú ta đi vì chú không thể đẻ trứng. Chú vịt đến bên bờ sông và làm tổ trong bụi cây. Vào một buổi tối mùa hè, một đàn thiên nga xinh đẹp bơi đến bên bờ sông. Chúng có những chiếc cổ dài, cử động nhẹ nhàng và duyên dáng, cử chỉ tao nhã. Chú vịt xấu xí chưa bao giờ nhìn thấy loài vật nào xinh đẹp như vậy. Chú trộm nhìn đàn thiên nga và cảm thấy vô cùng phấn khích. Mùa đông tới, thời tiết trở nên thật lạnh lẽo, mặt hồ đều đã đóng băng. Chú vịt xấu xí tội nghiệp đã bị lạnh đến nỗi ngất đi. Một người nông dân đi ngang qua, mang chú vịt xấu xí về nhà và tặng cho con của mình. Chú vịt xấu xí ở trong ngôi nhà ấm áp của người nông dân và dần tỉnh lại. Sau khi bọn trẻ thức dậy và nhìn thấy vịt con, tất cả đều chạy lại để chơi với vịt ta. Chú vịt xấu xí quá sợ hãi vì nghĩ rằng lũ trẻ sắp đánh nó, cho nên đã trốn chạy khỏi nhà của người nông dân. Cuối cùng, mùa đông lạnh lẽo qua đi, mùa xuân tươi đẹp đã tới. Bên bờ sông, chú vịt con xấu xí vươn vai đứng dậy, chú vỗ cánh và bay đi thật dễ dàng. Chú vô thức bay đến một ngôi vườn xinh đẹp, có một vài con thiên nga đang ở trên hồ trong vườn, nhẹ nhàng bơi vòng quanh. Chú vịt xấu xí đáp xuống hồ nước, chú ta bơi thật chậm, tiến về phía trước mặt một con thiên nga xinh đẹp. Chú ta cảm thấy mình thật xấu xí, cúi đầu ngượng ngùng. Bỗng nhiên, từ mặt nước trong vắt, chú ta thấy hình ảnh phản chiếu của chính mình. Trời ơi, đó không còn là một chú vịt xấu xí nữa, mà là một chú thiên nga trắng thật xinh đẹp và thanh nhã. Rất nhanh, những con thiên nga khác trong hồ tiến đến, vây quanh chú vịt xấu xí để chào mừng. Chú vịt xấu xí cảm thấy rất vui. Chú ta nghĩ về khoảng thời gian khi mình còn là một con vịt xấu xí. Mình chẳng bao giờ mơ được trở thành một con thiên nga trắng cả.